Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 39, nương theo sự chỉ dẫn của Tiểu Tháp, Thạch Hạo đã đấu giá được kha khá bảo vật ở Hoàng đô Thánh Quốc. Vừa ra khỏi phòng đấu giá, chưa kịp nghỉ ngơi, lúc này Thạch Hạo bị người của Vũ tộc ra tay ám sát. Giải quyết xong mối phiền toái này, hắn đạp chân không hướng tới cổng Vũ tộc, lao tới mà đập nát. Cửa chính Vũ Vương Phủ bị phá hủy gây đến sự chú ý của hạ nhân trên dưới Vũ Vương Phủ. Thế nhưng đám hạ nhân này cũng không phải là đối thủ của hắn. Khi tất cả bị đánh bay ra xa, lúc này mấy vị cao thủ Vũ Vương mới bắt đầu xuất hiện. Trên không trung, một vị lão già vừa đến đã ngưng tụ một luồng khí, hình một đóa đại liên xanh ngọc sáng lấp lánh. Cùng lúc đó, đám người Vũ tộc đã rút ra một thanh kiếm lớn tràn ngập sát khí, rất nhanh đã khởi động kiếm trận. Lúc này không gian như bị xé rách, chỉ thấy thanh kiếm kia chia làm 8 hướng, bát kiếm xoay vòng, đồng thời hướng thẳng phía Thạch Hạo phi đến. Khi 8 thanh kiếm xếp thành vòng tròn đã bay gần đến người Thạch Hạo, hắn vận công xoay nhẹ người tránh thoát được một đòn này. Thế nhưng không dừng lại ở đó, rất nhanh, một lưỡi kiếm màu xanh lam bay ngược trở lại, tiếp tục truy sát muốn lấy mạng Thạch Hạo. Thạch Hạo giật mình, tổ kiếm trận này cũng thật là ghê gớm, đột kích liên tục không ngừng nghỉ như sóng biển chất chồng. Lúc này, trong đầu nảy ra ý định đen tối, Thạch Hạo khẽ mỉm cười, đồng thời hai tay ngừng tụ, khởi động lên 10 tòa động thiên vàng chói. Ngay khi phi kiếm đâm trúng động thiên của Thạch Hạo, thì nó cũng liền biến mất. Rõ ràng, tất cả mọi người đều hoảng sợ, thế nhưng bọn họ cũng không biết sở trường của Thạch Hạo chính là chiếm đoạt bảo cụ. Mặt mũi đám người Vũ tộc lúc này đã đen khịt, một lão giả điên cuồng hét lớn: "Người đúng thật là ngông cuồng!" Khóe miệng của Thạch Hạo lúc này nở nụ cười, tới đây chính là đại chiến một trận. Đối phương càng điên cuồng thì hắn lại càng bình tĩnh. Trên tay kiếm gãy sáng lên một màu vàng rực xuất hiện, sau đó giơ thẳng lên trời cao sẵn sàng nghênh chiến. Ở phía bên kia, lão già của Vũ tộc hét lớn, nương theo tiếng hét lớn, một cơn lốc có màu xanh nhạt xuất hiện. Hơn nữa còn có những lưỡi dao mang ánh sáng chói mắt bay tới đáp trả. Thạch Hạo cũng không vừa, ngay lập tức kim tuyển bà văn công xuất hiện, một con chim từ trên bầu trời bay thẳng về phía luồng lốc xoáy kia. Sự va chạm tạo nên tiếng nổ vang vọng khắp tứ phương. Thấy tên tiểu tử này thật không dễ đối phó, một vị lão già hô lớn: "Bày trận!" Ở phía sau, đám người này đã chuẩn bị kỹ càng. Vũ đạo cửu trùng thiên phát động. Trên không trung, quang mang chói mắt xuất hiện một đóa sen màu vàng khổng lồ. Khi cánh hoa mở ra thì có một luồng sức mạnh kinh khủng xung kích về phía Thạch Hạo. Không chần chừ, Thạch Hạo trực tiếp phóng ra bảo thuật côn băng, bắn thẳng về phía đóa sen kia. Bầu trời chấn động, hoa sen tỏa ra luồng khí tức kinh khủng, thế nhưng lại nhanh chóng bị cắt đứt. Tầng thứ nhất của vũ đạo cửu trùng thiên cứ như vậy bị hóa giải. Đám người Vũ tộc không khỏi kinh ngạc, nhưng cũng rất nhanh hình thành màn mưa tầng thứ hai. Đóa hoa sen mang theo hư ảnh khổng lồ, thần uy tăng lên rất nhiều, ngưng tụ hướng phía Thạch Hạo chèn ép. Lúc này ở trên không trung, thân thể Thạch Hạo liền bị hư ảnh khổng lồ kia đánh bay ngược về sau lùi một bước. Không thể khinh thường sức mạnh từ đóa đại liên kia, Thạch Hạo nắm chặt kiếm gãy trong tay. Phù văn dày đặc kèm theo vạn ánh chớp chém thẳng về phía đài sen, cắt đứt cánh hoa sen, rồi nổ tung ở trong hư không. Hư ảnh của Vũ Thần ngồi xếp bằng cũng theo đó mà bắt đầu rạn nứt. Cũng trong lúc này, tại Thượng Cổ Thánh Viện tu luyện, Thạch Nghị đang ngồi tu luyện thì đột nhiên cảm ứng được một chuyện gì đó, cũng đưa mắt nhìn về nơi xa. Quay trở lại với tình hình tại Vũ Vương Phủ, Thạch Hạo sau khi phá nát được trận pháp của Vũ tộc thì từ mạch lao ra, không nhiều lời mà ngay lập tức tế ra bảo thuật. Vũ Tử Mạch ngay lập tức lấy ra một tấm cổ thư màu vàng óng, rồi tế ra trên không trung. Trên lòng bàn tay cũng ngưng tụ pháp khí màu xanh, bắt đầu công kích vô cùng ác liệt, nhắm thẳng về phía Thạch Hạo. Ngay sau đó, kiếm gãy trên tay Thạch Hạo lập tức huy động luồng sức mạnh kinh khủng, sau đó chém thẳng về phía cổ thư kia, khiến nó vỡ nát. Tử Mạch cũng vì thế mà bị bắn ngã xuống mặt đất. Trong lòng Thạch Hạo vui sướng, ngay sau đó thân thể bay nhanh tới chỗ những miếng cổ thư bị vỡ nát, rồi nhanh chóng nhặt lấy từng mảnh vỡ và ăn nó một cách ngấu nghiến. Đến đây thì hết tập 40 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.